Rồi, Q69 chào tất cả anh em cầu thủ nha. Bữa nay tiếp tục em lên cho anh em cái con đồng tơ này. Con này thì nó rù rất tốt luôn nha anh em. Rồi, chim thì em đánh về của trứng này. Em thừng ăn uống ổn và ok. Đây, rồi em thừng ăn uống ổn ok, em bắt ra AQ này, quay rõ ngoại hình chim đây. Đó, cho anh em xem từ ngoại hình và báo nước chơi bên ngoài của chim, và đưa clip rừng lên cho anh em thẩm từ âm giọng đến nết rù nước chơi của chim. Anh em nào ưng để sở hữu, đón về chăm sóc, nuôi cảnh nuôi kiển hay là đào tạo gọt trong sự đam mê thì cứ liên hệ alo Q69, số điện thoại phần tiêu đề trên màn hình để anh em mình tìm hiểu rõ, biết thêm về chim, đón về chăm sóc để giải trí đam mê sau này nha anh em. Rồi, con này thì để em báo nước chơi và ngoài của chim. Con này là nó và ngoài của chim là con này nó kèm phóng rù rất khá luôn nha. Còn về đầu clip đó anh em nghe nó về nó đứng xa con mồi là nó rước, con này rước rất tốt luôn nha anh em. Xem chúc anh em vào xem clip của anh em sẽ tự thẩm tự biết, nó rước rất tốt luôn. Còn về nết rù của chim là con này nó rù rất chịu rù và bền bỉ rất tốt. Anh em xem rồi anh em sẽ tự rõ và tự hiểu. Rồi đây hình ảnh chim đây. Rồi anh em có ưng hợp từ âm giọng đến ngoại hình và nước chơi, nết rù của chim thì anh em cứ liên hệ alo Q69 để sở hữu và đón chim về chăm sóc, nuôi cảnh nuôi kiển hay là gọt mồi gì đó thì tùy theo cái sở thích đam mê của từng anh em nha. Đây còn cái con đứng kế bên đó là anh em, con này đây là con thổ bầu chân rồng, thổ bầu âm khủng mà lại chân rồng nữa nha anh em. Con này thì mình đang dục vô đây á, thường đang chờ nó ăn uống ổn ok, rồi mình sẽ lên clip sau cho anh em xem và anh em thẩm. Đây ngoại hình chim đây, con chim nó to đùng cầm không hết luôn nha anh em, chim tơ luôn đó. Anh em nhìn cái chân chim thì anh em biết chim tơ luôn. Thổ bầu đây đó, thổ bầu chân rồng 100% luôn, chân rồng. Âm thì cái âm thổ bầu cực phê, chim tơ luôn. Rồi còn bên đây là còn đây là con đồng, đó là con thổ pha. Còn cái con tày đuôi này là con son đó, con này là con tày đuôi là con son, con chính giữa này á, là con thổ pha. Còn đây là con đồng đó. Anh em nào có nhã ý muốn nuôi cảnh nuôi kiển hay là nuôi gọt giải trí đam mê thì cứ liên hệ alo Q69, rồi mình sẽ để giá thân thương và hữu nghị cho anh em về anh em chăm sóc để nuôi giải trí đam mê luôn nha anh em ơi. Đây là thổ bầu nè anh em. Rồi giờ quay lại mời anh em vào xem clip rừng và thẩm âm giọng, nết rù và nước chơi của con đồng bài bản rất tốt này, và nước rù nó ra sao. Anh em nào ưng từ ngoại hình đến âm giọng và nết rù nước chơi của chim thì cứ liên hệ mình để đón chim về chăm sóc, để giá mềm cho anh em thôi. Anh em nuôi để chăm sóc có một con sau này gọt mồi hay là giải trí đam mê gì đấy thì cứ liên hệ anh em mình cùng kết nối với anh em. Đây con thổ bầu đó, mới dục vô nó còn hơi bỡ ngỡ nha anh em. Rồi giờ mời anh em vào xem clip rừng và thẩm âm giọng, nết rù nước chơi của chim nha anh em ơi.